Trong hoàn cảnh ngột ngạt đó, tại thành phố Modin, có một thầy tư tế tên là Matithia. Khi quân lính của vua Antiochus đến để buộc ông hiến tế cho thần ngoại bang, Matithia kiên quyết từ chối. Khi một người Do Thái khác bước lên để tuân lệnh, Matithia, trong cơn giận dữ, đã giết người đó và cả viên quan của vua. Hành động táo bạo này đã châm ngòi cho cuộc nổi dậy. Matithia cùng 5 người con của mình gồm Judas, Simon, Jonathan, Elera và John trốn vào vùng núi, bắt đầu cuộc chiến tranh du kích chống lại quân đội Seleucid. Ngọn lửa kháng chiến lan tỏa, Matithia qua đời không lâu sau đó, và con trai ông là Judas Maccabeus, một chiến binh dũng mãnh với biệt danh ở chiến binh Hammer, đã tiếp tục lãnh đạo cuộc khởi nghĩa. Judas không chỉ có sức mạnh thể chất mà còn là một nhà chiến lược tài ba. Dưới sự dẫn dắt của ông, quân nổi dậy tiến hành các cuộc tấn công bất ngờ và dần dần làm suy yếu quân đội Seleucid, vốn đông hơn và được trang bị tốt hơn. Dù quân khởi nghĩa thiếu thốn vũ khí và lương thực, tinh thần họ lại rất cao. Những chiến thắng nhỏ lẻ mà họ giành được giúp truyền cảm hứng và thu hút thêm nhiều người Do Thái từ khắp nơi tham gia cuộc chiến. Một trong những trận đánh nổi bật nhất là trận Emau, nơi quân Maccabe, với số lượng ít hơn nhiều so với quân Seleucid, đã đánh bại một đội quân tinh nhuệ nhờ vào sự dũng cảm và mưu lược của Judas. Trong trận chiến đó, Judas đã chia quân thành các nhóm nhỏ, tấn công bất ngờ vào doanh trại quân địch trong đêm tối, khiến chúng rơi vào hỗn loạn và thất bại thảm hại. Không lâu sau đó, các chiến thắng tiếp theo đã giúp anh em nhà Maccabe giành lại được thành Jerusalem. Khi bước vào đền thờ, họ phát hiện nơi linh thiêng này đã bị phá hoại và làm ô uế. Judas và các chiến binh đã thanh tẩy đền thờ, xây dựng lại bàn thờ và tái thiết các nghi lễ thờ phượng theo truyền thống Do Thái. Một câu chuyện nổi tiếng liên quan đến sự kiện này là phép màu của ngọn đèn dầu. Khi người Do Thái chuẩn bị thắp đèn trong đền thờ, họ chỉ tìm thấy một bình dầu nhỏ còn tinh khiết, đủ cho một ngày thắp sáng. Tuy nhiên, một phép màu đã xảy ra, ngọn đèn cháy suốt 8 ngày, đủ thời gian để họ chuẩn bị thêm dầu mới. Phép màu này được tưởng nhớ qua lễ Hanukkah, lễ hội ánh sáng kéo dài 8 ngày, một minh chứng cho lòng kiên định và sự bảo vệ của Thiên Chúa dành cho dân tộc Do Thái. Cuộc nổi dậy của anh em nhà Maccabe không chỉ đơn thuần là một cuộc chiến giành lãnh thổ, đó là cuộc chiến vì đức tin, vì quyền tự do tôn giáo và vì lòng trung thành với những giá trị truyền thống. Nó nhắc nhở rằng đôi khi phải đối mặt với khó khăn lớn lao để bảo vệ niềm tin và chính nghĩa. Những hy sinh của họ đã được đền đáp bằng sự hồi sinh của tôn giáo và tinh thần dân tộc. Cảm ơn mọi người đã xem, đừng quên cho chúng con một like, một sub và chia sẻ để không bỏ lỡ những câu chuyện kinh thánh tiếp theo.